Hãy tưởng tượng một ngày bạn ngồi cà phê kể với bạn thân về những vụn vặt tình cảm vừa xảy ra. Trông bạn rối bời, nhưng lạ thay vì thốt ra sự thật trần trụi, hành động đó làm mình rất đau. Bạn lại ngập ngừng chào đón. Chắc lúc đó anh ấy đang stress, do cô ấy có tuổi thơ tổn thương, hay quen nhất là chắc họ không giỏi diễn đạt. Nếu đủ tĩnh lặng soi chiếu lại giây phút đó, bạn sẽ thấy một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Một cơ chế tự phản bội quen thuộc đến rợn người. Kẻ nguy hiểm nhất trong một mối quan hệ đôi khi không phải là người giáng đòn trực diện khiến bạn đau. Tàn nhẫn nhất là kẻ khiến bạn phải loay hoay tự giải thích hộ họ, loay hoay tìm lý do biện minh, cho tới mức cơn đau thấu trời kia dần trông giống như lỗi lầm do chính bạn gây ra. Chào mừng trở lại với The Dark Defense, nơi chúng ta không bôi hồng tình yêu mà mổ xẻ những cái bẫy tâm lý và quyền lực, răng mắc sâu trong cách con người đối xử với nhau hàng ngày. Hôm nay chúng ta lật tung một đứt gãy lớn của nhận thức, luật sư bào chữa nội tâm, cơ chế tự xóa dấu vết, self-erasure. Rất nhiều mối quan hệ độc hại không hề tồn tại ròng rã vì kẻ kia là bậc thầy thao túng. Chúng thoi thóp sống sót dai dẳng vì người bị thương đã ngấm ngầm học được cách tự đi giải thích hộ những vết cắt do đối tác tạo ra. Khi bạn biến nỗi đau của mình thành sự hiểu chuyện, biến việc bị bỏ rơi thành lòng thông cảm, và biến những báo động đỏ nồng nặc, mùi lợi dụng thành những ngoại lệ dễ dàng cho qua, bạn đã lố ranh giới của một nạn nhân tị nạn. Ở khoảnh khắc đó, bạn nhúng chàm. Bạn trở thành đồng phạm tẩy xóa hiện trường bạo hành tinh thần, hòng bảo vệ danh dự hão huyền cho kẻ đã nhẫn tâm cầm dao đâm thẳng vào tim mình. Bạn đang tự nguyện xé nát cảm xúc thật, họa vẽ lên nụ cười nhân nghĩa giả tạo để phục dịch cơn thao túng phũ phàng. Nếu một ngày bạn nhận ra mình luôn phải nói câu chắc họ không cố ý, rất có thể trò chơi thao túng đã cắm rễ đi xa hơn bạn lường. Đến mức độ đó, đối phương chẳng cần tốn quá nhiều công sức để đập nát sự tự tôn của bạn. Họ triệt để thao túng thành công cách bạn tường thuật, cách bạn kể lại toàn bộ sự thật rỉ vào tai chính mình. Tại sao chúng ta lại tự giăng bẫy mình chung thân như thế? Câu trả lời nằm ở điểm mù của thấu cảm. Nếu bạn từng thiếu an toàn tình cảm, não bộ bạn vốn dĩ mang nỗi khiếp sợ cực lớn trước sự chia ly. Bộ não danh ma hiểu rằng tiếp nhận sự thật khốc liệt, tình yêu này là giả dối, họ hoàn toàn không trân trọng mình, sẽ mang lại cơn đau nhũn não không gánh nổi. Thay vì chọn đường đứt gãy, não tự tiêm cho bạn thứ ma túy của sự bào chữa đắp vá. Họ mệt, họ nóng tính thôi, họ có quá khứ bị ruồng bỏ. Bào chữa hộ người khác cung cấp cho bạn thuốc tê. Thứ hy vọng sống sót độc hại mòn mỏi rằng một ngày nào đó khi bớt stress và chữa lành tuổi thơ, họ sẽ tự động đối ti xử tốt với mình. Bạn gọi đó là lòng vị tha, khoác lên nó vỏ bọc bối cảnh, context, nhưng thực chất bạn đang ký cho đối phương một tờ giấy miễn trừ trách nhiệm. Và thứ kinh hoàng nhất đằng sau vỏ bọc bao dung chói lóa đó là sự bốc hơi của lòng tự tôn. Người kia nhiều khi không cần tốn quá nhiều sức nhào nặn ngôn từ để gaslight tẩy não bạn. Kẻ đó chỉ cần ngang ngược lặp đi lặp lại một hành vi phá hoại ranh giới đủ lâu, tát vào mặt bạn đủ nhiều lần, rồi ném lại một tia xót xa giả tạo. Việc còn lại, tự động não bộ của bạn sẽ lôi kéo đội ngũ luật sư biện hộ trong đầu ra hoạt động hết công suất. Không còn nghi ngờ gì nữa, đó là lúc trò chơi trở nên quỷ quyệt tột cùng. Vì ác mộng lớn nhất không phải là họ bảo bạn sai, mà là tiếng nói ra lệnh cho bạn phải ngoan ngoãn chịu đựng, lại đang phát ra rành rọt bằng đúng giọng nói âu yếm của chính bạn. Giây phút người ta xác nhận trò chơi thao túng kết thúc, hoàn toàn không phải là lúc bạn gào khóc xin xỏ chút công bằng. Nó kết thúc ngay cái tích tắc, bạn lén lút cầm chổi, quét đi những vệt gạch ngổn ngang để dọn sạch hiện trường tội ác trong đầu mình. Sự kiệt quệ tận cùng không đến từ những cú tát vật lý hay ngôn từ mạt sát dội thẳng vào màng nhĩ, mà nó mục rỗng từ từ trong tâm trí. Mỗi ngày trôi qua, bạn lại tự đánh cắp một phần dũng khí nguyên thủy của mình. Đừng chỉ ròng rã hỏi xung quanh xem người đó có đang làm mình thê thảm hay có làm điều gì sai trái hay không. Hãy lùi một bước và tự hỏi bản ngã một câu đáng sợ hơn. Từ khi quen họ, mình có ngày càng khó tìm từ để gọi đúng tên những thứ luôn làm mình tổn thương hay không? Nếu tận sâu trong hoang mang, câu trả lời là có. Có thể thứ thầm lặng đang vĩnh viễn mất đi không chỉ là bình yên, mà là cái quyền cơ bản nhất,
quyền được dõng dạc tin vào những vết thương tứa máu từ cảm giác của chính mình. Nếu hấp gu mổ xẻ góc khuất thao túng nội tâm kiểu này, thì subscribe cho The Dark Defense nhé. Free mà, với lại mình còn ra đều. Hẹn gặp lại.